ngồi đâu mà đi ra bãi biển uống nước ngọt ăn bim bim đúng là sướng thật. Đúng thế. Ô, sóng đánh to quá kìa chị Khánh Linh ơi. Lo gì, sóng một tít đằng xa mà. Mà công nhận sóng đẹp nhờ anh nhờ. Đúng thế, đẹp thật đấy. Ôi, nắng quá, hay mua kiểu kính xuống. Vâng ạ. Ô, mau quay nhà đi, em có ảo nữa. Đổ hết cả bí mật rồi. Hai, mau tắt máy quay đi. Vâng ạ.